Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Tề Tĩnh Xuân đã trao cho Trần Bình An một cây châm ngọc và nói cho cậu biết Ly Châu Động Thiên không thể cầm cự lâu hơn được nữa. Chính vì thế, các thế lực của những gia tộc lớn trong tiểu trấn cũng dục dịch đưa hậu nhân thoát khỏi nơi đây. Lúc này, Trần Bình An trở về nhà vì hắn không biết đọc chữ nên đã đưa cây châm mà thánh nhân tặng cho Ninh Diêu xem thử. Sau khi cô nàng cầm lấy cây ngọc châm thì đã giúp cậu đọc lên, trên châm có 8 chữ: ngôn niệm quân tử, ôn kỳ như ngọc. Cô cho rằng cây châm này không có gì đặc biệt và giải thích thêm cho Trần Bình An về các động thiên cũng như phương thốn vật. Cùng lúc ấy, thánh nhân Tề Tĩnh Xuân đã biết thời gian của mình không còn nhiều. Trong một cuộc nói chuyện với học sinh của mình là Tống Tập Tân, ông đã chỉ bảo con đường sau này cậu phải đi, đồng thời để lại cho cậu 3 quyển sách đại diện cho hương hỏa của văn mạch. Chỉ tiếc, Tống Tập Tân vì cho rằng mình đã hiểu hết nên đã không mang đi, điều này làm cho hắn đã vô hình làm tuột mất một cơ duyên lớn mà Tề Tĩnh Xuân để lại. Sau khi Tống Tập Tân rời đi thì chị Khuê đã nán lại gặp riêng Tề tiên sinh, nói chuyện với ông khiến cô rất tức giận vô cùng. Cô nàng cho rằng nhân loại đã trấn áp mình ở đấy suốt 3.000 năm, trong quá trình này bản thân chịu hết đau khổ dằn vặt cả về thể xác lẫn tinh thần. Bởi thế, chị Khuê hận đám sâu kiến nhân loại đến cùng cực, cô nghĩ dựa vào cái gì mình cũng phải nghe tên nhân loại chớp mắt nói này nói kia. Thực ra, cô không hề biết mình có cơ hội hóa thân thành chị Khuê của ngày hôm nay là do Tề Tĩnh Xuân đã âm thầm giúp đỡ. Chuyển cảnh đến một quán trọ trong tiểu trấn, Triệu Diêu đã chủ động đến gặp Tống Tập Tân. Hắn ngỏ ý muốn dùng quan hệ của mình giúp đỡ Tống Tập Tân gặp cha ruột trong lời đồn là Diêu đốc Tạo Quan, một chức quan tương đương với huyện lệnh của trấn nhỏ. Nói qua một chút về nhân vật Triệu Diêu, hắn là con trưởng của Triệu gia, một trong 4 họ lớn Lô, Lý, Triệu, Tống của tiểu trấn. Triệu Diêu từ nhỏ đã mang tiếng học giỏi, lại hay thiện chí giúp người. Điều này khiến hắn dần trở thành con nhà người ta trong đám bạn cùng trang lứa. Vô hình chung khiến hắn chẳng có nổi bạn bè. Người duy nhất mà Triệu Diêu coi là bạn bè chỉ có Tống Tập Tân, vì Tống Tập Tân cái gì cũng hơn hắn một bậc. Nhưng Tống Tập Tân thì trong đám người cùng lứa lại chỉ quan tâm đến mỗi Trần Bình An. Trần Bình An thậm chí trở thành tâm ma của Tống Tập Tân. Bởi thế, cậu chỉ đối xử khách sáo với Triệu Diêu như người bình thường mà thôi, chứ chẳng hề coi hắn là bạn thân. Từ bé đến lớn, Tống Tập Tân thiếu thốn tình cảm người thân trong gia đình. Cậu ghét nhất ai trước mặt nói đến cha mẹ mình. Bởi vậy, Tống Tập Tân nghe Triệu Diêu nhắc đến chuyện này thì tức giận suýt chút nữa trở mặt với hắn. Tiếp theo, phải kể đến đám người đầu tiên đến tiểu trấn. Đại tùy hoàng tử đã nhận được cơ duyên là Kim Giao và đã rời đi. Đạo hào Tiệt Sang chân quân Lưu Trí Mậu cũng nhận Cố Sán có tiền đồ vô lượng làm đệ tử và chuẩn bị rời đi. Ông ra lệnh cho mẹ con Cố Sán mang hết đồ đạc đáng giá trong nhà, một thứ cũng không để lại. Cố Sán từ nhỏ chỉ coi mẹ và Trần Bình An là hai người thân duy nhất trên đời. Việc rời bỏ Trần Bình An khiến cậu nhóc rất đau lòng, cho nên cậu tìm cơ hội lén trốn khỏi nhà và mang đến cho Trần Bình An 2 túi kim tinh tiền đồng cùng một quyển sách võ học tên là Hám Sơn Quyền. Còn lại, hai thế lực là Thanh Phong Thành Hứa Thị và Chính Dương Sơn Bản Sơn Viên vẫn chưa có cho mình thu hoạch. Mục đích của họ ban đầu là Lưu Tiện Dương, bạn thân của Trần Bình An. Bởi vì tổ truyền nhà họ Lưu truyền lại 2 bộ cơ duyên, đó chính là một món pháp bảo có tên Tỏa Tử Giáp và một bộ kiếm kinh vô cùng lợi hại. Chính vì thế bất kể là mua bán, đe dọa, lôi kéo đám người trong trấn nhỏ, thậm chí vi phạm quy tắc thánh nhân, họ cũng muốn có được 2 món bảo vật gia truyền của Lưu Tiện Dương. Vì người ngoài nếu chủ động hạ sát người trong trấn thì sẽ phải chịu hậu quả rất nghiêm trọng, nên hai mẹ con Hứa Thị và Chính Dương Sơn đã liên hệ với một thế lực bản địa là Lô Gia. Bà hứa sẽ cho Lô Chính Thuần làm đệ tử đích truyền của Thanh Phong Thành Hứa Thị sau khi giúp mình lấy được cơ duyên này. Vấn đề là sau khi hai bảo vật đến tay họ sẽ chia của như thế nào. Pháp bảo thì chỉ có một người dùng, kiếm kinh nếu nghiên cứu ra có thể truyền thụ cho nhiều người khác. Cho nên đối với hai thế lực này mà nói thì kiếm kinh có giá trị hơn nhiều. Bởi vậy, bọn họ đã dùng cách nguyên bản nhất để phân chia, đó là đối chiến. Sau một hồi tranh đấu kịch liệt thì một luyện khí sĩ còn chưa đến kim đan kỳ như Hứa Thị sao có thể thắng nổi dị thú nổi tiếng mạnh mẽ về nhục thân như Bàn Sơn Viêm, cho nên họ đã quyết định Hứa Thị sẽ lấy bảo giáp và Bàn Sơn Viêm lấy kiếm kinh. Chuyển cảnh đến chỗ Tề Tĩnh Xuân, ông nhớ lại bức thư mà mình đã đọc được, nội dung là thầy của mình đã mất. Ông nghĩ đến rất nhiều mạch lạc, những mưu hèn kế bẩn hòng tính kế mình, nhưng không sao, chỉ cần trong quy củ của Tề Tĩnh Xuân, ai muốn tính kế ông đều được. Ông ngắm nhìn tiểu trấn thật lâu, như thể đây là lần cuối vậy. Cảnh cuối cùng khép lại là hình ảnh Triệu Diêu rời khỏi trấn nhỏ đến kinh thành, hắn mang theo Mộc Long cùng một phần chữ Tề của Tề Tĩnh Xuân rời đi. Tính cho đến thời điểm hiện tại, không một ai biết về sự tồn tại của chữ Tề này. Đến đây thì cũng hết tập 6 Kiếm Lai 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.